nơi lơi ta na ta nơi lơi nâng ta na nâng tạ thỉnh thình thình đã thỉnh thình đã thỉnh thình thình đã thỉnh thình đã thỉnh thình đã thỉnh thình thỉnh thình cái dây tay này mà khoai dây tay mày gắt đi Pừng ơi San ơi bơi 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 này cái này làm cho bơi ai kê nữa bơi ai thế này không được chị con được chị mày này em đưa lớn đúng không mày chọn toàn nhập dân ạ HP perk bacisan lanjut wanita chop atau doye chụp ngoan chụp ngoan dần ném cái này tạ thỉnh thình thình tạ thỉnh thình tạ thỉnh thình thình tạ thỉnh thình tạ thỉnh thình thình tạ thỉnh thình này chụp ngoan này chụp ngoan mà chụp đi đi mà anh kê đi anh kê nó mày sao vậy nó mày trong khuôn đó hả ban ngâm tại đai đó hả lỡ hỏi cái này đang rồi mày con mày không vô mà vô buộc nó mà không vô mà đi cà kê nha ngay hả nào anh thấy tạ thế này cái ui sao lạnh đi đây ta na đi đây tạ thỉnh thỉnh nhá cái tạ thỉnh thỉnh nhá tạ thỉnh thỉnh nhá cái thỉnh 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 tạ thỉnh này thỉnh này thỉnh này thỉnh này thỉnh này thỉnh này
mày tí đây hả?